nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập. Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy. Là Minh Chiến chi đội bé A Năm. Mình là Mai Trinh chi đội bé A Tư thuộc liên đội trường trung học cơ sở Mỹ Hội, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp. Hôm nay liên đội tổ chức hành trình bé sen hai biết đến với địa chỉ đỏ em yêu tổ quốc Việt Nam. Địa điểm hôm nay chúng mình cùng đến là nghĩa trang liệt sĩ của tỉnh Đồng Tháp, được xây dựng ở trung tâm thành phố Cao Lãnh. Các bạn thân mến, chúng ta, thế hệ trẻ của đất nước, được sinh ra và lớn lên trong thời bình, chưa thực sự hiểu hết những gian khổ, hy sinh của các thế hệ đi trước. Nhưng ngày hôm nay, tại Nghĩa Trang Liệt Sĩ tỉnh Đồng Tháp, chúng ta bày tỏ lòng kính trọng và tri ân sâu sắc các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, cựu chiến binh, thanh niên xung phong đã anh dũng chiến đấu hy sinh, hiến trọn đời mình cho lý tưởng cách mạng của đảng và dân tộc, cho sự nghiệp xây dựng, chiến đấu và chiến thắng của quân đội nhân dân Việt Nam. Các mẹ Việt Nam anh hùng đã sinh thành, nuôi dưỡng và hiến dâng cho tổ quốc những người con ưu tú, dũng cảm vượt lên muôn vàn mất mát, thương đau, đến đùm bọc, chở che, kề vai sát cánh cùng các lực lượng vũ trang đánh giặc cứu nước. Cảm ơn những người lính Cụ Hồ đã luôn quan tâm ưu ái, thắp lên ngọn lửa tình yêu cho thế hệ trẻ hôm nay. Truyền thống đạo nghĩa là giá trị mà toàn thể chúng ta không có quyền quên và phải ghi nhớ suốt đời. Là đội viên, chúng ta phải biết truyền thống yêu nước và cách mạng trong cuộc chiến tranh bảo vệ tổ quốc, thành bản lĩnh và ý chí Việt Nam để chiến thắng nghèo nàn lạc hậu, phải phát huy tinh thần đoàn kết, sáng tạo, tình nguyện vì cộng đồng, xây dựng lối sống văn hóa, văn minh, không ngừng học tập, ra sức rèn đức, luyện tài để kế thừa con đường xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu mạnh, để đền đáp công ơn sự hy sinh của các thế hệ cha ông. Để thể hiện lòng yêu tổ quốc Việt Nam, hôm nay chúng ta cùng nhau hát vang bài Tiến quân ca, quốc ca của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Nghiêm! Chào cơ, chào quốc ca. Đất quân Việt Nam